Cục Hàng không Liên bang Mỹ FAA cho biết cánh phải của máy bay hãng Japan Airlines đã va chạm với đuôi phi cơ Delta Airlines trong lúc đang lăn bánh tại sân bay quốc tế Seattle-Tacoma ở bang Washington. Vụ việc xảy ra vào rạng sáng nay theo giờ Việt Nam. Khi máy bay của hãng Japan Airlines đang đáp xuống sân bay sau khi khởi hành từ Tokyo, Nhật Bản, trong lúc lăn bánh, phần cánh phải của máy bay va vào đuôi phi cơ Delta Airlines đang chuẩn bị cất cánh đến Puerto Vallarta. Hãng Delta sau đó cho biết không có báo cáo về số người bị thương và 142 hành khách sẽ được chuyển sang máy bay khác. Delta sẽ làm việc với FAA của các bên liên quan để điều tra vụ việc, còn Japan Airlines vẫn chưa lên tiếng phản hồi. FAA đã tạm dừng một số chuyến bay đến sân bay này sau vụ việc.